Đạp gió 2023, Chibu hát vu vơ ca khúc mới, cộng đồng mạng dậy sóng vì lý do này. Đoạn clip hát vu vơ ca khúc Tết Thương Lòng của Chibu bỗng chốc thu hút được sự quan tâm của cộng đồng mạng. Nhiều ý kiến trái chiều đã được đặt ra khi nhận xét về màu giọng của nữ ca sĩ. Sau khi trở thành nghệ sĩ Việt Nam đầu tiên tham gia vào chương trình Đạp gió 2023 tại Trung Quốc, Chibu đang là cái tên nhận được rất nhiều sự quan tâm. Với phong độ thể hiện ổn định, Chibu đã chinh phục được nhiều khán giả trong nước. Đồng thời, cô còn nhận được sự yêu mến nồng nhiệt đến từ người hâm mộ của đất nước tỷ dân. Tất nhiên, mọi hình ảnh, động thái của giọng ca Đóa Hoa Hồng luôn được cộng đồng mạng quan tâm hết mức. Mới đây, người hâm mộ đã không khỏi thích thú khi xem qua đoạn clip ngắn ghi lại khoảnh khắc Chibu ngẫu hứng hát vu vơ ca khúc Vết Thương Lòng, bản nhạc Hoa lời Việt của nhạc sĩ Vương Khang. Có lẽ Chibu không hề biết mình đang bị quay lén, cô nàng đã vô tư hát ca để thay đổi bầu không khí khi đó. Nhiều ý kiến đã cho rằng khi mang trong mình một tâm trạng thoải mái thì giọng hát cũng như những đoạn luyến lái mà Chibu thể hiện nghe khá dễ chịu và êm tai. Mặc dù không sở hữu một giọng hát thật nội lực, nhưng màu giọng của Chibu được đánh giá là phù hợp với ca khúc này. Netizen đã để lại nhiều bình luận khen ngợi, động viên cô nàng như: "Tiến bộ quá nè, tôi ghi nhận, bài này Chibu hát hay hơn rồi, thực sự bài này cô ấy hát trọn vẹn. Giọng chi mỏng nên hát tiếng Trung là chuẩn rồi, rất êm tai, cố gắng nhé chị." Có thể thấy cộng đồng mạng cũng đang dần quay xa khi thấy được sự nỗ lực trong giọng hát của nữ ca sĩ qua từng ngày. Được biết, Vết Thương Lòng chính là một ca khúc nhạc Hoa lời Việt được Vương Khang thể hiện cách đây hơn chục năm về trước. Bản gốc của ca khúc này có tên Đài Hoa Cúc, được thể hiện dưới giọng hát của Sai Châu, Châu Kiệt Luân, từng khiến khán giả châu Á nức lòng một thời. Với việc thể hiện một ca khúc nổi tiếng thế này, giọng hát của Chibu chính là điều khiến dân mạng vô cùng quan tâm. Thực tế, có thể thấy nữ ca sĩ Việt Nam đã không làm người nghe thất vọng. Mặc dù từng nhận về không ít ý kiến chỉ trích, chê bai từ khán giả khi đá sân sang lĩnh vực ca hát, nhưng không thể phủ nhận Chibu là một người đẹp có nhiều tài lẻ của vai boss như nhảy đẹp, rap ổn, đàn tốt, dám thử thách bản thân với nhiều bộ môn như múa cột, đu dây trên không. Chính sự cầu tiến cùng khát khao được thể hiện bản thân mà nhiều người đã phần nào chấp nhận danh xưng ca sĩ của Chibu.